béo ra viện rồi mọi người ơi. Béo ra viện rồi. Cười đi béo cười đi. Một con vịt xẻ ra hai cây cây, nó kêu rằng quắc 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 quắc. Mệt quá, mấy ngày nằm viện mệt quá. Hai mẹ cháu vơ phờ đây. Béo ra viện rồi. Béo ra viện rồi. Em lấy cái này cho chơi đây. Béo được về rồi.